anh bên như hao đỏ nhăn mái vàng bên cành đào tươi. Tết năm này bé thêm một tuổi, chúc ông bà sức khỏe vui tươi à, chúc ba mẹ sức khỏe nhiều nhiều, chúc anh chị sức khỏe nhiều nhiều. Nhưng bé lớn rồi bé không thích lì xì. Chúc mừng năm mới.